Bao nhiêu vậy rồi? Ok, anh làm lại từ đầu nha. Hôm nay em lên cho anh em mình hai cái loại máy hàng mic không dùng khí. Loại đầu tiên là loại máy mã 11 nha, dòng máy mic Fuji của Nhật 32F. Đây là phiên bản đời mới cao cấp nhất hiện nay. Loại này thì xài inverter là tiết kiệm điện rồi. Dòng máy Fuji của Nhật đời mới này nó sẽ có đồng hồ ampere và đồng hồ volt, nó tới 2 đồng hồ hiển thị cho mình và 3 nút điều chỉnh: chỉnh lửa, chỉnh dây và chỉnh độ ngấu nha. Con này thì công suất của nó là lên tới là 312 ampere. Anh em có thể đi công trình thoải mái cho em đối với loại này. Vừa hàng được mic nè, vừa hàng được que nha. Loại đời mới thì nó sẽ có 2 đồng hồ cho mình luôn. Còn những cái loại như cái mã số 3 này là cái loại máy mic để sử dụng trong gia đình nè. Loại này chỉ có 1 đồng hồ và 2 nút điều chỉnh thôi, chỉnh độ ngấu và chỉnh lửa mạnh yếu thôi. Cái loại này thì anh em phù hợp cho anh em sử dụng trong gia đình. Mình hàng trong gia đình, hàng lặt vặt á, muốn dễ hàng thì xài cái loại này nha. Hàng gia đình thì dùng cho em cái mã số 3, còn nếu mà đã đi công trình thì anh em nên lấy cái loại mã số 11, nó sẽ mạnh hơn rất là nhiều. Như cái dòng 11 này giá hiện tại em đang khuyến mãi chỉ với giá là 1.950.000. Anh em nào hàng nhiều thì dùng loại này, còn nếu hàng ít thì dùng cho mã số 3. Mã số 3 này là 1.650.000 nha. Hàng mic không khí thì nó dễ xài lắm, em chỉ cần bấm cò là hàng thôi. Đây nè, kê vào vật liệu hàng nha, vật liệu hàng như thế này, mình bóp cò là hàng thôi. Đó anh em thấy không, rất dễ hàng nha. Nó dễ hàng và dễ sử dụng cho anh em mình mới, và mình hàng những cái độ mỏng cho nó dễ nha. Nếu mà anh em cần con mạnh thì lấy con mã số 11 để đi công trình. Còn con số 3 là xài gia đình nha. Rồi hàng mic thì cơ bản thì anh em hàng nó không có xỉ đâu, chỉ cần chà nhẹ ra thôi, mối hàng ở bên trong này. Rồi combo chọn bộ máy là đầy đủ nha, có dây hàng mic, dây hàng que, có cuộn hàng nè, có kính điện tử bét chụp sơ cua cho anh em đầy đủ nè, mặt nạ cầm tay và búa chà cọ xỉ luôn nha. Anh em đặt máy có thể gọi cho em qua số là 0779 381 391, lấy loại nào thì có thể gọi điện cho em nha.